Máy cắt lúa đi trước, khói đốt đồng đã ở phía sau. Vẫn là cây rọi tẩm dầu lửa quen thuộc. Ông Huỳnh Văn Trưng xử lý xong rơm trên cánh đồng vừa thu hoạch hôm qua. Cách mần ruộng cha truyền con nối không thay đổi gần 30 năm qua, dù tiến trình phát triển cây lúa có nhiều đổi thay. Tôi còn gạ không mà mình còn sợ bị ngộ độc hữu cơ rồi. Mà nếu để gom mình xé dập xuống nữa mà mình không có ngâm đất được lâu, gom nó chưa mục thì nó càng bị nhiều thêm nữa. Buộc mình phải đốt. Nhiều nông dân vẫn chọn cách đốt rơm bởi nó rẻ nhất và nhanh nhất, kịp làm đất cho vụ kế tiếp. Nhưng ít ai biết rằng khi đốt bỏ rơm thì ví như ngồi trên đống vàng lại để vàng rơi. Mỗi năm đồng bằng sông Cửu Long sản xuất ra 24 đến 25 triệu tấn lúa và hơn 24 triệu tấn rơm. Trong đó chỉ có 30% rơm được thu gom, xử lý. Trước đây khi cơ giới hóa chưa đồng bộ, việc đốt rơm rạ là giải pháp giúp giảm ngộ độc hữu cơ. Nhưng khi cơ giới hóa ngày càng phát triển, mở đường cho nền nông nghiệp hiện đại, thì đốt đồng trở nên lạc hậu vì trực tiếp đốt bỏ đi giá trị kinh tế, giá trị tài nguyên và giá trị nhân văn của nền văn minh lúa nước. Theo thống kê của Viện Nghiên cứu Lúa Gạo Quốc tế IRI, phát thải khí nhà kính của sản xuất lúa chiếm 1/3 tổng phát thải khí nhà kính của ngành nông nghiệp. Rơm rạ nó là một cái nguyên liệu để cung cấp cái chất hữu cơ cho đất. Nhưng mà cũng chính cái rơm rạ đó trong cái quá trình canh tác đó, nó cũng làm cho bà con có một số gặp khó. Bởi vì rơm rạ mà khi dùi ở trong cái đất mà ẩm mà ngập nước đó ha, thì nó sản sinh ra cái ngộ độc hữu cơ. Mà cái ngộ độc hữu cơ như vậy là mà nông dân đưa cái cây lúa xuống là cái cây lúa sẽ bị ngộ độc. Nên bà con phải đứng trước một cái sự chọn lựa rất là nghiệt ngã. Có nghĩa là bây giờ phải đốt bỏ nó đi để giải phóng cái mặt đất để cho nó dễ làm, và đồng thời để cho cây lúa không bị ngộ độc hữu cơ. Nhưng mà khi mà đốt rơm như vậy đó thì bao nhiêu cái dinh dưỡng và chất hữu cơ ở trong cái rơm rạ này bị mất đi, mất trọn trời. Đốt rơm là đốt tiền, bởi trong 1 hectare rơm có từ 5 tới 8 kg đạm, 1 kg 2 lân, 20 kg kali, 40 kg silic. Tập quán này còn giết chết lượng thiên địch hữu ích cho cây lúa, khiến chi phí sản xuất ngày càng tăng. Rơm có nhiều giá trị, nhưng con đường mang chúng ra khỏi ruộng lắm gian nan. Như chiếc máy này, mỗi ngày cuộn từ 5 đến 6 hectare rơm, nông dân có thêm thu nhập 700.000 đồng mỗi hectare. Tuy nhiên, vào vụ đông ken, tình trạng thiếu máy cuộn rơm diễn ra thường xuyên, làm nhiều hộ vẫn coi khói đốt đồng để ngậm ngùi. Mà cuộn cả hết gom luôn á thì dữ lắm, nhiều máy mới khả năng kịp thôi. Tại vì số lượng mà khi mỗi năm là tôi chỉ lấy được một phần nhỏ thôi, chứ không khả năng nào có bây giờ có máy nhiều thì anh em khác hoạt động nữa, chứ khả năng của mình hoạt động bao nhiêu thì mình xử lý nhiêu thôi, chứ mình lãnh nhiều quá mình xử lý cũng không kịp, cũng tội cho bà con người ta. Thì mình cứ nói bà con á, thông cảm là cắt khoảng 50 công hay 70 công gì trở lại, mình cuộn có thể là hơi tối chút, nhưng mà cắt cái số lượng không cho cắt nhiều. Nếu mà cắt nhiều quá thì mình lấy không khả năng kế kịp. Trên địa bàn Hậu Giang thì mới cũng có gần khoảng 40 máy cuộn gom thôi. Thì do đó thì nó đáp ứng trong một vụ thì nó khoảng hơn 10.000 hectare. Do đó thì trong khi đó tỉnh thì có khoảng là gần 80.000 hectare. Do đó cái số lượng máy cũng chưa đáp ứng nhu cầu. Hiện nay để phục vụ cho chất đóng gom rồi cũng như là chăn nuôi gia súc mà để đi tiêu thụ thì cái số lượng nói chung là nó cũng chưa đáp ứng hết trong lúc mà cái thời vụ thu hoạch tập trung, nó lượng gom rất lớn. Người dân đồng bằng sông Cửu Long rất quan tâm đến khai thác rơm. Bởi lẽ qua nhiều vụ canh tác, sản lượng lúa đạt ngưỡng, thu nhập người trồng lúa vẫn chưa cao so với các ngành nghề khác. Vì thế,
Nếu khai thác đúng hướng, những sợi rơm mỏng manh sẽ trở thành những sợi rơm vàng thật sự. Việc mà chúng ta di chuyển rơm đi khỏi đồng ruộng cũng là một giải pháp làm giảm phát thải khí nhà kính nữa. Cái mục đích xa hơn nữa, chúng ta có thể sử dụng rơm đó để tái sử dụng lại cho nhiều mục đích khác nhau. Ví dụ như hiện nay chúng ta có 1 triệu hectare vườn cây ăn trái, mà chúng ta cần phải đậy rơm để chúng ta hạn chế sự bốc thoát nước trong mùa khô. Rơm có thể sử dụng để trồng các loại nấm khác nhau. Sau khi trồng nấm chúng ta có thể sử dụng làm phân để bón lại cho nhiều cái loại cây trồng khác. Đó cũng là một cái hình thức thu nhập, mặc dù chúng ta không thấy mà đồng tiền nào giàu cả, tuy nhiên tiết kiệm những cái chi phí để mua vật dụng khác chính là cái việc mà chúng ta tăng thu nhập. Chưa kể đến là chúng ta hãy nghĩ đến 24 triệu tấn rơm của đồng bằng sông Cửu Long. Trong tương lai có thể có những cái công nghệ, có thể có những cái trang thiết bị, có thể có những quy trình mới, có thể tạo ra những sản phẩm khác và nâng cao giá trị. Khác với mọi năm, năm nay sau khi thu hoạch 20 hectare lúa, ông Nguyễn Văn Hận được hướng dẫn quy trình kỹ thuật, hỗ trợ chi phí mua chế phẩm vi sinh Trichoderma để xử lý rơm theo hướng tuần hoàn, giảm phát thải. Sợi rơm sẽ bắt đầu một hành trình mới để trồng nấm rơm, phủ cho cây trồng, làm thức ăn cho trâu bò, làm đệm lót sinh học trong chăn nuôi. Và sau khi quay một thành phân hữu cơ thì bón lại cho lúa hoặc cây trồng khác. Theo khuyến cáo của ngành nông nghiệp, đối với vụ đông xuân, nông dân cài hoặc xới dùi gốc rạ ngay sau thu hoạch và để khô ít nhất 3 tuần sau để rơm rạ phân hủy tự nhiên. Đối với vụ lúa hè thu và thu đông, xới ruộng ngay sau thu hoạch, nếu sản xuất 3 vụ một năm, nông dân có thể kết hợp phun các chế phẩm sinh học như Trichoderma để hỗ trợ phân hủy rơm rạ nhanh. Mô hình này chúng tôi đã thực hiện cũng 1-2 vụ rồi, hiệu quả rất cao. Tuy nhiên thì một số bà con chưa có quen. Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tổ chức tuyên truyền bằng nhiều hình thức, đặc biệt là sẽ có thể hội thảo đầu bờ cũng như là hội thảo một số cái cuộc hội thảo lớn. Mục đích là giúp mà bà con nông dân trong thời gian tới là không có đốt đồng, sản xuất lúa chất lượng cao, tiến tới cái đề án 1 triệu hectare lúa trong thời gian tới. Sử dụng chế phẩm sinh học đáp ứng nhu cầu xử lý rơm ở hộ nông dân. Những bàn tay từng đốt rơm nay lại trân trọng từng cọng rơm bởi nó mang lại nguồn thu nhập khá cao so với trồng lúa. Đây là năm thứ 5 chị Lữ Thị Nhật Hằng, giám đốc hợp tác xã Ngũ Thường Mê Công, thực hiện quy trình nông nghiệp tuần hoàn với 8.000 m², trong đó rơm là mắt xích quan trọng. Rơm làm thức ăn cho bò, phần rơm dư của bò ăn được ủ làm thức ăn vi sinh nuôi trùng quế. Mỗi ngày chị Hằng sử dụng gần 100 kg rơm phục vụ mô hình kinh tế tuần hoàn để tạo ra sản phẩm chính là trùng quế, bò. Tất cả đều là sản phẩm sạch, giảm 30-40% chi phí đầu tư. Chất thải của thành phẩm này là nguyên liệu của quy trình khác. Thì cái rơm đó chị sẽ kết hợp với vi sinh để mà thứ nhất là nó sẽ nhanh quay mục, thứ hai là nó tăng cái dinh dưỡng cho cọng rơm của mình để cho trùng nó ăn, nó tăng cái dinh dưỡng hơn. Thì thay vì rơm thì mình để, nếu mà tụi em mình cứ rơm mình để như vậy thì thời gian nó khoảng 6 tháng thì nó mới mục được á. Thì chị chỉ trong 60 ngày là 2 tháng thì cái rơm kết hợp với vi sinh ở tại hợp tác xã chị làm ra thì nó sẽ nhanh quay mục và nó là thức ăn để nuôi trùng. Câu chuyện tận dụng rơm để làm giàu cho thấy việc khai thác phụ phẩm nông nghiệp không chỉ là công nghệ mà chính ở thay đổi tư duy canh tác. Mô hình hiệu quả thì ở bất cứ điều kiện nào nông dân cũng làm giàu. Theo Viện Nghiên cứu Phát triển Đồng bằng sông Cửu Long, Trường Đại học Cần Thơ, ở các nước phát triển, 3/4 lợi nhuận trong sản xuất nông nghiệp đều đến từ phụ phẩm. Và kinh tế tuần hoàn đang là xu hướng bởi giúp khai thác đa giá trị của rơm. Cái chuyện mà sử dụng phụ phẩm đó là một cái vấn đề mà thế giới quan tâm. Ở các cái nước mà có nền khoa học công nghệ và nước giàu đó thì họ lại càng quan tâm sử dụng phụ phẩm nhiều hơn bởi vì nó là tiền. Ý nghĩa thứ hai đó là nó có cái giá trị về môi trường. Thành ra đó là nếu như mà mình sử dụng phụ phẩm mà có hiệu quả đó thì cái giá trị thấy được đó
giá trị tiền tệ của phụ phẩm nông nghiệp nó có thể là còn nhiều hơn. Ngoài cái việc sử dụng rơm như là thức ăn chăn nuôi, sử dụng rơm như là than sinh khói, sử dụng rơm sản xuất nấm rơm. Ngoài ra thì các cái nghiên cứu trên thế giới cũng thấy là rơm nếu như mà xử lý đó là nó làm cái vật liệu cho cái ngành xây dựng cách âm rất là tốt. Để có cơ sở khoa học cho mô hình kinh tế tuần hoàn từ rơm, Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế IRI xây dựng 5 mô hình tận dụng và xử lý rơm rạ tại đồng bằng sông Cửu Long. Rơm sử dụng trồng nấm, làm thức ăn để nuôi gia súc và làm phân bón sinh học trên cây rau màu và cây sầu riêng. Hợp tác xã New Green Farm, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ là đơn vị triển khai thành công mô hình tuần hoàn từ rơm theo công nghệ của IRI. Nông dân hợp tác xã trồng lúa theo hướng an toàn, giảm phát thải. Sau khi thu hoạch lúa, rơm được ủ trồng nấm. Bã sau khi thu hoạch nấm sẽ được xử lý làm phân bón hữu cơ, giúp mang lại giá trị gia tăng cho quá trình sản xuất lúa và khắc phục được tình trạng đốt bỏ rơm trên đồng gây lãng phí và tác động xấu đến môi trường. Bước đầu tiên nhất thì chúng tôi sau trồng nấm xong, thu hoạch xong thì chúng tôi lấy cái bã rơm đó về. Về thì chúng tôi sắp rơm lên tầm khoảng 2 tấc. Rồi chúng tôi để một lớp phân bò. Rồi đầu chúng tôi để một lớp rơm, lớp phân bò là gồm 3 lớp rơm, 3 lớp phân bò. Sau đó chúng tôi tiến hành là máy đảo trộn là pha vi sinh với mặt ghi đường để trộn cho nó lên men, ủ lên men. Đầu là chúng tôi đưa vô máy trộn rồi thì chúng tôi đậy bạt ủ lại, kiểm soát nhiệt độ. Nó tầm 60 cho đến 70 là nhiệt độ an toàn thì bắt đầu tiếp tục một tuần lễ thì chúng tôi trộn dầm mụn dừa. Là lần thứ hai là cũng đảo trộn phun vi sinh. Lần thứ hai là trộn mụn dừa, rồi quay qua tới một tuần sau nữa là tuần thứ 3 là chúng tôi tiếp tục là đổ thêm cho cháu vào, cũng tiếp tục phun men vi sinh. Theo nghiên cứu, sau khi thu hoạch lúa, bán rơm tại ruộng chỉ thu được từ 500.000 đồng đến 700.000 đồng 1 hectare. Thì nay làm nông nghiệp tuần hoàn, từ sản xuất phân hữu cơ và trồng nấm, giúp xã viên tăng thêm gần 50% lợi nhuận. Còn riêng phân bón hữu cơ, khi bón 6 tấn rơm rạ quai 1 trên 1 hectare, thì có thể thay thế được 50% lượng phân vô cơ. Đối với hợp tác xã này, người ta làm trong nông dân người ta cũng tăng được cái lợi nhuận và có thể được tăng được lợi nhuận lên tới 30%. Ngoài ra phân hữu cơ này có thể sử dụng rất là cần thiết cho các cái cây trồng rau màu hoặc là như là sầu riêng, như là cây ăn trái, bưởi, cam vân vân, mít. Thì cái kinh tế nông nghiệp tuần hoàn từ rơm này thì nó sẽ đi vòng và lấy rơm ra khỏi đất, nhưng mà nó sẽ quay lại đất và nó gọi là tối ưu bổ sung hữu cơ lại cho đất, và nó giảm ô nhiễm môi trường, nó đảm bảo cái quy trình sản xuất lúa gạo bền vững, nó tạo cái nguồn phân hữu cơ để mà đảm bảo các cái sản xuất hữu cơ, và hiện nay cái nhu cầu về sản phẩm hữu cơ cũng rất là cần thiết. Nhìn rơm trong chuỗi ngành hàng giá trị thì việc tận dụng rơm làm nấm, phân hữu cơ giúp thu nhập của người dân khoảng 133 triệu đồng 1 hectare một năm, tăng cao hơn so với mô hình canh tác lúa truyền thống 47 triệu đồng. Và mục tiêu lớn nhất là xây dựng chuỗi kinh tế tuần hoàn, bảo vệ môi trường. Những cọng rơm thô sơ được quá thân thành sản phẩm thủ công mỹ nghệ. Viện Nghiên cứu Lúa Đồng bằng sông Cửu Long phối hợp doanh nghiệp nghiên cứu vật liệu sinh học từ rơm. Qua các công đoạn cắt, xử lý cho ra đời các bầu trồng rau từ rơm. Các bầu này khi cây lớn được 30 đến 45 ngày sẽ tự phân hủy. Còn những chậu hoa trang trí để trong văn phòng từ 4 đến 5 tháng. Như vậy, rơm không chỉ có tác dụng về dinh dưỡng mà còn có tính thẩm mỹ cao, giá trị được nâng lên gấp chục lần. Chậu làm ra từ rơm thì nó giúp cho là người dân cũng tăng thu nhập, nhưng mà nó cũng là thân thiện với môi trường. Đặc biệt là cái này thì ở nước ngoài họ rất là thích cái vấn đề cái chậu rơm này. Hiện nay là đưa ra thị trường là rất là khách hàng rất là hân hoan, có một cái tính thân thiện môi trường, cái tính chất xanh ở trong đó, cho nên là họ rất thích.
đó mà cái nhu cầu là bắt đầu tăng. Sắp tới đây thì cũng đặt ra vấn đề là phải sản xuất như thế nào là hàng loạt. Tương lai của rơm là tương lai của cây lúa, là tương lai của hàng triệu nông dân. Đề án phát triển bền vững 1 triệu hectare chuyên canh lúa chất lượng cao, phát thải thấp gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030, mở ra bước ngoặt mới cho những cọng rơm. Đề án đặt mục tiêu 100% rơm phải thu gom ra khỏi ruộng vào năm 2030, hướng đến thực hiện cam kết phấn đấu đạt phát thải ròng bằng không vào năm 2050 của Thủ tướng Chính phủ tại Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu. Qua đây, xây dựng Việt Nam trở thành hình mẫu về sản xuất lúa giảm phát thải trên thế giới. Từ đây có rất nhiều giải pháp xử lý rơm ra đời. Một cái không gian giá trị từ cây lúa hạt gạo, chứ không phải là chỉ là hạt gạo mà để mang lại lợi nhuận cho bà con, mà cả những cái thí dụ chúng ta làm tốt thì chúng ta đã bán được cái tín chỉ carbon, thì bà con thu lợi được một cái bán tín chỉ carbon rồi. Đó, hoặc là bà con có thể làm tuần hoàn từ rơm, từ rạ, từ trấu, thì bà con tạo ra những cái sản phẩm khác rồi. Thì như vậy thì cái không gian của cây lúa chúng ta phải tư duy lại, nó là không phải là từ lúa mà ra hạt gạo rồi chúng ta đem chỉ mà đem gạo đi bán, mà chúng ta còn một không gian giá trị cao hơn là chúng ta tuần hoàn được ra rất nhiều sản phẩm. Như vậy thì cái người bà con nông thôn của mình, ngoài sản xuất lúa ra thì bà con có thể tham gia vào tạo ra những cái sản phẩm khác với sự hướng dẫn của các nhà khoa học. Có rất nhiều cách để biến rơm thành tiền, nhưng mấu chốt là xây dựng hoàn thiện quy trình xử lý, đầu tư công nghệ, làm thay đổi nhận thức của người dân. Điều này rất cần sự chung tay của chuyên gia, lãnh đạo ngành nông nghiệp, bởi giá trị sản xuất trên đồng ruộng chỉ chiếm khoảng 13%, còn hơn 80% nằm ở các khâu khác. Từ kết quả này cho thấy, khai thác phụ phẩm từ rơm rạ đúng cách sẽ phát triển nông nghiệp đa giá trị. Đây là chiến lược mà ngành nông nghiệp Việt Nam hướng tới. Đốt rơm là truyền thống của nghề trồng lúa, nhưng trong bối cảnh kinh tế thị trường, xử lý rơm đúng cách sẽ mang về một lợi nhuận rất lớn về kinh tế, môi trường. Chính sự thay đổi của người dân là yếu tố quyết định đến trồng lúa. Giờ đây không chỉ sản phẩm chính, lúa, gạo và phụ phẩm, rơm, cám, trấu, mà còn không khí sạch, sự trách nhiệm của người trồng với cộng đồng. Việt Nam cũng là nước đầu tiên xây dựng và phát triển một cái kế hoạch 1 triệu hectare lúa chất lượng cao và phát thải thấp, góp phần nâng cao cái đời sống tinh thần vật chất của nhân dân. Đây cũng là một cái nhiệm vụ mà mang tính toàn dân, mang tính toàn cầu. Chúng tôi thể hiện cái trách nhiệm của mình với cộng đồng quốc tế trong cái việc chống biến đổi khí hậu và xây dựng một cái nền nông nghiệp phát thải thấp. Từ đề án 1 triệu hectare lúa, giải pháp công nghệ ngày càng đa dạng. Người dân đồng lòng hưởng ứng, vấn đề là chiến lược hành động quyết liệt để mỗi mùa thu hoạch lúa đi qua, nông dân không còn cảnh ngồi trên đống vàng lại để vàng rơi.